Một đêm mưa, sét đánh giữa rừng, lửa bùng lên, mọi sinh vật đều chạy, chỉ có một đôi cánh nhỏ quay lại. Trong khu rừng cổ thụ, mỗi sáng đều bắt đầu bằng tiếng chim hót, tiếng lá xào xạc và ánh nắng chiếu qua những tán cây cao. Đàn thú nhỏ sống hòa thuận nơi đây, cùng chia sẻ nguồn nước trong suối và bóng mát dưới những gốc cây rêu phủ. Ở giữa khu rừng, có một chú nhím nhỏ hiền lành, hơi chậm chạp nhưng rất tốt bụng. Còn chim nhỏ, bạn thân của nhím, thì luôn nhanh nhẹn, lanh lợi và thích bay khắp nơi khám phá. Nhím thường hay nói với chim rằng, tớ ước được như cậu, có thể bay cao để nhìn thấy cả khu rừng. Còn chim lại cười bảo, bay cao cũng có lúc cô đơn lắm, ở dưới đất có bạn bè như cậu lại vui hơn nhiều. Hai sinh vật nhỏ ấy, tuy khác nhau, nhưng luôn giúp đỡ lẫn nhau mỗi ngày. Một buổi chiều, trời bỗng âm u, mây đen kéo đến dày đặc, gió rít qua từng ngọn cây như có điều gì sắp xảy ra. Các loài vật trong rừng bắt đầu tìm chỗ trú. Chim nhỏ bay lên cao quan sát, rồi hạ xuống báo với nhím, có mưa to sắp đến đấy, chúng ta nên về hang sớm thôi. Nhím gật đầu, hai bạn cùng nhau di chuyển qua con đường phủ đầy lá khô. Bỗng nhiên, một tia sét xé ngang bầu trời, âm thanh nổ vang khiến cả khu rừng rung chuyển. Một cây cổ thụ lớn bị đánh trúng, ngọn lửa bùng lên dữ dội. Chỉ trong chốc lát, lửa lan nhanh theo gió, khói đặc cuộn lên, ánh lửa đỏ rực phản chiếu trên mặt đất ướt. Tiếng chim kêu, tiếng thú hoảng hốt vang khắp nơi. Ai nấy đều chạy tán loạn tìm đường thoát khỏi đám cháy đang lan rộng. Nhím và chim nhỏ cũng hoảng sợ. Chim nói, nhanh lên, nhím, chạy về phía con suối, ở đó an toàn hơn. Nhím cố gắng chạy, nhưng những chiếc gai trên lưng làm nó vướng vào cành khô rơi xuống. Trong lúc nó loay hoay gỡ ra, một nhánh cây cháy rơi xuống chặn ngang đường. Nhím bị kẹt lại, khói bắt đầu dày hơn, hơi nóng phả vào khiến nó khó thở. Chim nhỏ bay được đến gần bờ suối, nhìn lại thì không thấy bạn đâu. Trong tiếng lửa nổ lép bép và tiếng gió, chim nghe văng vẳng tiếng kêu yếu ớt, chim ơi, tớ bị kẹt, tim chim đập mạnh. Nó biết nếu quay lại thì rất nguy hiểm. Khói dày, lửa gần như đã bao quanh khu trung tâm rừng. Nhưng trong đầu chim hiện lên hình ảnh những ngày hai đứa cùng chia quả rừng, cùng trú mưa, cùng ngồi nghe tiếng suối chảy. Không kịp suy nghĩ thêm, chim nhỏ hít một hơi thật sâu, rồi lao ngược về phía đám cháy. Lửa nóng đến mức cánh của chim như muốn cháy xém, nhưng nó vẫn bay thấp, men theo những khoảng khói thừa. Cuối cùng, nó thấy nhím đang nằm nép dưới một tảng đá, bên cạnh là cành cây cháy chắn ngang. Nhím, đừng sợ, tớ đến rồi. Chim kêu lên, rồi bắt đầu dùng mỏ kéo từng nhánh nhỏ đang cháy dở ra. Khói làm mắt nó cay xè, cánh mệt lả, nhưng nó không bỏ cuộc. Cuối cùng, nhím cũng có thể cử động được. Chim hạ thấp người xuống, nói gấp, theo hướng kia, chạy nhanh đi, tớ dẫn đường. Nhím gật đầu, vừa chạy vừa cúi thấp người tránh tàn lửa. Chim bay phía trước, dẫn lối qua từng khoảng trống giữa những thân cây đang cháy. Khi họ đến gần bờ suối, một cây lớn đổ xuống chặn lối. Nhím ngập ngừng, chim lập tức gọi, leo lên lưng tớ, tớ sẽ giúp cậu qua. Nhím do dự, nhưng rồi làm theo. Chim đập mạnh đôi cánh, dùng hết sức nhấc người bạn nhỏ qua thân cây. Cả hai rơi xuống bên kia, lăn tròn trên mặt đất ướt. Hơi nước từ suối lạnh làm dịu đi cái nóng rát sau lưng. Cả hai thở dốc, nhưng vẫn cười. Chim nhìn bạn, nói khẽ, tớ sợ lửa lắm, nhưng sợ mất cậu còn hơn. Nhím đáp lại bằng ánh mắt ấm áp, trong đôi mắt ấy có cả sự biết ơn và khâm phục. Khi mặt trời lên, mưa nhẹ bắt đầu rơi, ngọn lửa đã tắt dần, chỉ còn khói mờ bay lên. Các loài vật khác bắt đầu quay lại, tìm nhau trong khu rừng vừa trải qua cơn hoạn nạn. Họ thấy chim nhỏ và nhím nằm bên bờ suối, ướt sũng nhưng bình an. Mọi người xúm lại hỏi thăm, rồi cùng cảm phục khi nghe câu chuyện. Từ đó, ai trong rừng cũng nhắc nhau rằng, nếu không có đôi cánh nhỏ ấy, có lẽ hôm nay đã khác. Sau vụ cháy, khu rừng mọc lên nhiều mầm non xanh tươi. Chim và nhím thường cùng nhau bay dọc theo bờ suối, tìm những chồi non mới. Chim không còn chỉ bay trên cao nữa, nó thường bay thấp để nhìn rõ bạn mình dưới đất. Còn nhím, mỗi lần thấy lửa trại của các loài trong đêm, nó không còn sợ, chỉ khẽ mỉm cười và nhớ lại cái đêm ấy, đêm mà một đôi cánh nhỏ đã dám quay lại giữa biển lửa.